thì đi làm nó về không bằng tốt, bảo công ty mình lao động phổ thông thì nó khác hơn đúng không? Đi kỹ thuật nó khác, đi ra đào tạo nó khác. Tôi đi làm là ngon đấy, trung thành trung thực, nhiệt tình công việc, các sếp lại yêu quý đấy, mình thích. Tin cậy giao cho nhiệm vụ lãnh đạo công nhân luôn thì quá giàu to. Cái đầu thì lương thấp thì sau này con này tu ngay tu là mấy 300 triệu đơn giản, 2-30 triệu tiền lương, 4-50 triệu tiền lương mấy người tu nhà đất ngay.